Nghe cái cụm từ là xin giấy thông hành cho tàu biển thì nhiều người sẽ bật cười. Thời buổi này rồi mà vẫn phải xin giấy để mà đi qua một vùng biển. Nhưng thực tế giữa một thế giới hiện đại, nơi tàu biển dài hàng trăm mét, định vị bằng vệ tinh, chạy xuyên đại dương không cần nhìn bờ, thì cái gọi là giấy thông hành ở đây trong ngoặc kép lại trở nên quan trọng hơn bao giờ hết. Và nơi khiến Việt Nam phải tính đến chuyện đó không phải là một nơi xa xôi nào, mà chính là eo biển Hormuz, một trong những tuyến hàng hải nhạy cảm nhất trên hành tinh này. Đây là nơi chỉ cần một sự cố nhỏ thôi, cả thế giới có thể rụng tim vì giá dầu nhảy múa. Và Iran họ cho một số nước được gọi là thân thiện với họ rồi, thì trong số đó không có Việt Nam. Câu chuyện lần này thì không chỉ xoay quanh giấy tờ, nó là câu chuyện của 18 con tàu tính đến thời điểm video này được xuất bản, của hàng trăm triệu đô la Mỹ hàng hóa, của xăng dầu, của kinh tế, và cuối cùng là của túi tiền liên quan đến những thủy thủ, đến những người thân của họ, đến chính chúng ta, những người vẫn đang cập nhật giá xăng dầu. Trước hết cần phải hiểu giấy thông hành là gì. Giấy thông hành ở đây là một cụm từ ở trong ngoặc kép, nói thế cho nó dễ hiểu. Giấy thông hành trong câu chuyện này không phải là một tờ giấy mà chúng ta cầm trên tay như đi đường trong cái thời Covid, kiểu ra đường phải chìa ra cho người ta kiểm tra. Nó là một khái niệm kết hợp của ngoại giao, của pháp lý, của bảo hiểm. Nghe thì hơi phức tạp nhưng đơn giản thì như thế này. Ví dụ bạn đang lái cái xe của mình qua một khu vực đang có biến, ví dụ như có xung đột ở đấy chẳng hạn, thì có một lực lượng kiểm soát dày đặc. Nếu bạn chỉ đi bình thường, không ai đảm bảo bạn sẽ không bị chặn lại, bị hỏi giấy tờ, thậm chí bị giữ lại kiểm tra, không biết đến lúc nào mới qua được. Nhưng nếu bạn có một giấy xác nhận từ chính người đang kiểm soát khu vực đó, ví dụ như xe này ổn cho đi, thì mọi thứ sẽ khác hoàn toàn. Bạn đi qua được, không bị làm khó, không bị để ý quá nhiều, không ai tấn công. Cái gọi là giấy thông hành trong câu chuyện tàu biển cũng gần giống như vậy. Với tàu đi qua eo biển Hormuz, giấy thông hành thực chất là một sự đảm bảo dưới dạng ngoại giao hoặc thông báo chính thức từ phía Iran rằng tàu này được phép đi qua, tàu này không bị coi là mục tiêu đáng nghi và tàu này sẽ không bị gây khó dễ trong khu vực nhạy cảm. Như vậy, giấy thông hành không phải là một tờ giấy để thủy thủ hay là thuyền trưởng cầm ra trình mỗi lần qua trạm trên eo biển Hormuz, mà nó là một sự chứng nhận có giá trị pháp lý giữa các bên và xác nhận rằng Iran sẽ cho con tàu này đi qua eo biển Hormuz an toàn. Tất nhiên, không có nó, bạn vẫn có thể đi, nhưng rủi ro tăng lên rất nhiều và gần như không ai dám đi hoặc liều đi qua để làm cái gì. Thì ở đây nó liên quan đến bảo hiểm. Có cái giấy thông hành này thì bảo hiểm họ mới dám chi trả, mà bảo hiểm dám chi trả thì tàu mới dám đi. Vậy thì bảo hiểm trong ngành hàng hải nó quan trọng như thế nào, liên quan đến câu chuyện này ra làm sao? Trong ngành hàng hải có một nguyên tắc, không có bảo hiểm thì coi như là không có chuyến đi. Ở những nơi như eo biển Hormuz, bảo hiểm hàng hải bình thường là chưa đủ, phải có thêm một lớp bảo hiểm nữa, bảo hiểm đặc biệt được gọi là bảo hiểm chiến tranh. Nghe cái tên bảo hiểm chiến tranh thì cũng thấy mức độ nghiêm trọng rồi. Nó bao trùm những tình huống như là tàu bị tấn công, tàu bị giữ lại, tàu bị vướng vào xung đột hoặc thậm chí là tàu trúng thủy lôi. Những thứ này không phải là lý thuyết mà đã từng xảy ra ở trong thực tế rồi. Và vấn đề nằm ở chỗ các công ty bảo hiểm không phải là những người sẵn sàng liều cùng doanh nghiệp. Họ tính toán rất kỹ. Mỗi khu vực trên thế giới đều được họ chấm điểm rủi ro, và khi một nơi bị xếp vào vùng nguy hiểm cao, và cách họ phản ứng sẽ thay đổi ngay lập tức, đó là không cho mua bảo hiểm nữa. Nếu không có bất kỳ sự đảm bảo nào từ phía kiểm soát khu vực, cụ thể ở đây là Iran, họ hoàn toàn có thể từ chối bảo hiểm. Còn trong trường hợp mà họ vẫn cố tình chấp nhận chẳng hạn, thì lúc này giá bảo hiểm ở đây sẽ khiến doanh nghiệp phải chùn tay. Có những trường hợp tiền bảo hiểm gần như là ăn hết phần lợi nhuận của cả chuyến đi. Chính ở cái điểm này thì cái gọi là giấy thông hành bắt đầu phát huy vai trò của nó. Nó không phải là một tờ giấy để cầm trên tay, mà là một dạng đảm bảo mang tính ngoại giao từ phía Iran rằng con tàu này được phép đi qua, không bị coi là mục tiêu khả nghi. Khi có được sự đảm bảo đó thì các công ty bảo hiểm cũng sẽ thay đổi thái độ của mình. Họ thấy rằng rủi ro ở đây là có thể chấp nhận và đánh đổi được. Nhờ vậy họ có thể đồng ý bảo hiểm, hoặc ít nhất là đưa ra một cái mức phí hợp lý hơn, giúp chuyến đi trở nên khả thi hơn về mặt kinh tế, ít nhất là không bị lỗ. Vậy thì bảo hiểm tàu thủy nó như thế nào? Thử so sánh một chút với xe máy hay là ô tô ở Việt Nam. Bảo hiểm là một thứ cũng tương đối là đơn giản, không đến mức quá đắt đỏ. Xe máy thì vài chục cho đến vài trăm nghìn mỗi năm, còn ô tô thì cao hơn, thường khoảng 1% hoặc là cao hơn nữa đối với xe sang. Ví dụ một chiếc xe 1 tỷ thì tiền bảo hiểm khoảng chục triệu cho đến trên chục triệu mỗi năm. Đây là mức chi phí mà người ta vẫn coi là bình thường, gần như là cái tiền để duy trì, tiền để nuôi phương tiện, không ảnh hưởng đến việc có đi xe hay là không. Nhưng mà bước sang tàu biển thì mọi thứ sẽ rất khác. Một con tàu hàng không phải là vài trăm triệu hay là vài tỷ đồng,
mà là hàng chục triệu đô la Mỹ, tức là từ hàng trăm cho đến hơn 1.000 tỷ đồng. Chưa kể, hàng hóa ở trên tàu đôi khi còn có giá trị tương đương hoặc là cao hơn. Nghĩa là mỗi chuyến đi như vậy không khác gì việc mang theo cả một kho tiền di động lênh đênh ở giữa đại dương. Trong điều kiện bình thường của hàng hải, bảo hiểm tàu biển dao động từ khoảng 0,5% cho đến 1% giá trị tàu của mỗi năm. Nghe con số này thì cũng có vẻ như là không khác ô tô là mấy, nhưng mà giá trị của con tàu nó quá lớn nên dẫn đến việc giá tiền bảo hiểm cũng rất lớn. Giả sử như một con tàu khoảng 30 triệu đô, chỉ cần bảo hiểm 1% thôi đã là 300.000 đô, tức là đâu đó 7 đến 8 tỷ đồng. Đó mới chỉ là mức cơ bản, chưa có gì gọi là đi vào vùng nguy hiểm cả. Còn nếu đi vào những vùng nguy hiểm như là eo biển Hormuz, lúc này ngoài bảo hiểm thông thường như đã nói, lại phải thêm bảo hiểm chiến tranh thì nó siêu đắt. Còn trong những khu vực bình thường, phí bảo hiểm chiến tranh gần như là không đáng kể. Ví dụ đi ở gần Việt Nam chẳng hạn thì có ai tính bảo hiểm chiến tranh ở đây làm cái gì, nhưng ở những nơi như eo biển Hormuz thì người ta phải tính vào đó. Và đó chính là lý do vì sao Việt Nam phải tính đến chuyện xin giấy thông hành, không phải vì thủ tục rườm rà mà vì nếu thiếu nó, cả chuyến đi, cả chuỗi kinh tế ở phía sau có thể sẽ bị đứng hình ngay lập tức. Chuyển đến phần thứ hai của câu chuyện, đó là có bao nhiêu tàu liên quan đến Việt Nam đang ở Trung Đông. Thì theo số liệu mới nhất tính đến thời điểm video này xuất bản, hiện có tổng cộng là 18 tàu liên quan đến doanh nghiệp Việt Nam đang hoạt động ở khu vực Trung Đông. Đặc biệt ở đây phải chú ý đến từ liên quan. Trong đó có 4 tàu treo cờ Việt Nam, còn lại là 14 tàu treo cờ nước ngoài nhưng thuộc sở hữu hoặc vận hành bởi người Việt Nam, hoặc có thuyền viên Việt Nam đang làm việc ở trên đó. Ở đây có hai cái cần làm rõ, đó là tàu có chủ là người Việt Nam treo cờ nước ngoài và thuyền viên Việt Nam làm việc ở tàu nước ngoài nằm trong 14 cái con tàu còn lại phía sau. Trước hết là chuyện tàu treo cờ nước ngoài. Bạn cứ tưởng tượng như thế này. Một cái công ty Việt Nam, một doanh nghiệp Việt Nam bỏ tiền ra mua tàu, đầu tư đầy đủ từ A đến Z. Nhưng mà khi họ đăng ký, họ lại không đăng ký ở Việt Nam mà chọn một nước khác, ví dụ như là Panama hay là Liberia. Lý do là bài toán kinh tế. Ở nhiều quốc gia, họ cho phép đăng ký tàu với điều kiện rất dễ, thuế thì thấp, quy định linh hoạt. Người ta gọi đây là cờ thuận tiện. Khi mà treo cờ những nước này, chủ tàu tiết kiệm được rất nhiều chi phí vận hành, giấy tờ cũng đơn giản hơn, dễ chạy quốc tế hơn. Còn nếu đăng ký tại Việt Nam, có thể sẽ phải tuân theo những quy định chặt chẽ hơn, chi phí cao hơn trong một số khâu. Thế nên doanh nghiệp mới chọn cách tàu thì mình vẫn mua, tàu vẫn là của mình, nhưng mà lại mượn quốc tịch, tức là lại treo cờ của nước khác để chạy cho nó thuận tiện và kinh tế. Cũng giống như trong đời sống bình thường của mình thì cũng có những trường hợp mình vẫn là chủ nhà nhưng mình lại đăng ký hộ khẩu ở nơi khác cho nó tiện hơn ở cái việc học hành hoặc là tiện hơn về cái việc kinh tế. Hoặc là mua xe nhưng mà mình lại mang về quê để mình đăng ký cho nó rẻ. Còn chuyện thuyền viên Việt Nam làm việc trên tàu nước ngoài thì lại càng phổ biến. Ngành hàng hải quốc tế rất đa dạng về nhân sự. Một con tàu có thể là một con tàu Liên Hiệp Quốc tập hợp người từ nhiều nước khác nhau. Ví dụ, một tàu có chủ là người Hy Lạp, nhưng mà tàu này lại treo cờ Panama, máy trưởng là người Nga, thủy thủ thì có khi lại đến từ Việt Nam, Philippines hay là Ấn Độ. Vì sao lại như vậy? Bởi vì những cái hãng tàu buôn, họ luôn cần tìm những người tốt với chi phí hợp lý. Và thuyền viên Việt Nam hiện nay được đánh giá là những người có tay nghề ổn, chịu thương chịu khó và lương thì không phải là quá cao. Nên rất nhiều hãng tàu quốc tế tuyển người Việt, tức là người Việt đi xuất khẩu lao động, không phải là xuất khẩu ở trên đất liền mà là xuất khẩu lao động trên biển. Như vậy là chúng ta đã hiểu được khái niệm 18 con tàu liên quan đến Việt Nam, trong đó chỉ có 4 con tàu là trực tiếp cắm cờ Việt Nam, mang quốc tịch Việt Nam mà thôi. Nhưng phía Việt Nam đã có một đề nghị rất hay, đó là khi có rủi ro ở eo biển Hormuz, Việt Nam không chỉ nhìn vào cờ cắm trên tàu, mà Việt Nam nhìn vào cái câu chuyện tiền của ai ở trên tàu, người của ai đang làm việc ở trên tàu. Khi có chuyện xảy ra thì Việt Nam vẫn quan tâm và bảo vệ quyền lợi của con tàu, dù là tàu treo cờ gì, miễn là ở đó có doanh nghiệp Việt Nam, miễn là ở đó có thuyền viên Việt Nam, thì phía Việt Nam mình vẫn đứng ra lo. Nghe con số 18 tàu thì có vẻ là không quá nhiều, bởi vì chúng ta vẫn nói đến hàng trăm tàu ở biển Hormuz của các nước khác nữa cơ. Nhưng hãy tưởng tượng mỗi con tàu này dài hàng trăm mét, chở hàng hóa trị giá hàng chục triệu đô la Mỹ, hàng trăm triệu đô la Mỹ. Chỉ cần một chuyến đi suôn sẻ là chuỗi cung ứng phía sau được vận hành trơn tru, nhưng chỉ cần một sự cố, hậu quả không dừng lại ở một con tàu. Nó kéo theo, hợp đồng thì bị phá vỡ, hàng hóa thì bị chậm trễ, giá cả thì bị biến động và niềm tin thị trường thì có thể bị lung lay. Với những tàu chở dầu hoặc sản phẩm năng lượng, mức độ quan trọng còn cao hơn rất nhiều vì nó liên quan trực tiếp đến nguồn cung nhiên liệu cho cả nền kinh tế. Nhìn lại toàn bộ câu chuyện có thể thấy giấy thông hành trong ngoặc kép ở đây không phải là một thủ tục hành chính bình thường. Nó là sự kết hợp của ngoại giao, kinh tế và an ninh.
Nó quyết định việc một con tàu có được đi hay là phải ở lại eo biển Hormuz, một doanh nghiệp có thể hoạt động được hay không, hay xa hơn là một phần của nền kinh tế có vận hành trơn tru được hay không. 18 con tàu nghe thì ít, nhưng phía sau nó là hàng trăm triệu đô la Mỹ, là những chuỗi cung ứng, là giá xăng dầu và là cuộc sống hàng ngày của rất nhiều triệu người. Trong một thế giới mà một eo biển nhỏ có thể ảnh hưởng đến cả hành tinh, việc Việt Nam chủ động xin giấy thông hành là một bước đi rất thực tế. Một bước đi để đảm bảo rằng giữa những con sóng lớn của thế giới, những con tàu có cờ Việt Nam, có người Việt Nam, có chủ Việt Nam vẫn có thể tiếp tục tiến về phía trước. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, hãy nhấn nút like, đăng ký kênh và hẹn gặp lại. Chúng ta sẽ còn tiếp tục đồng hành trong những câu chuyện tới. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.